cái khó khăn cũng như những cái thiệt thòi của cô dâu Việt khi mà lấy chồng Trung Quốc này. Nếu mà có chỗ nào thiếu sót hay là nấu sai á, thì ông bà cô chú nhớ bình luận bên dưới để hướng dẫn lại cho Dung nha. Để Hello, Dung xin kính chào ông bà cô chú, anh chị em và các bạn. Xin kính chào tất cả mọi người đã đến với kênh Dung Family Cuộc Sống Trung Quốc. Thì hôm nay Dung đặt đồ để nấu phở cũng tới rồi mọi người. Cũng chuẩn bị sơ sơ, không có nguyên liệu gì nhiều hết trơn á, để cho mọi người quay mọi người xem nha. Thì ở đây Dung có là mọi người, cái này là sườn bò chứ không có xương ống mọi người ơi. Sáng kêu mẹ chồng Dung mua xương ống nhưng mà mẹ chồng kiếm không có, nên mua cái sườn bò nè. Cục nó rất là to, nhiều thịt lắm. Bây giờ Dung sử dụng cái sườn bò này để nấu cái nước luôn. Thì đây cũng là lần đầu tiên Dung nấu phở luôn mọi người. Không biết là nấu có chính xác hay không, mà cũng không biết là có ngon hay không nữa. Nhưng mà Dung sẽ thử sức, tại vì chồng Dung thèm quá. Nếu mà có chỗ nào thiếu sót hay là nấu sai á, thì ông bà cô chú nhớ bình luận bên dưới để hướng dẫn lại cho Dung nha, để Dung rút kinh nghiệm nấu lần sau cho nó ngon hơn. Còn lần này thì thử nghiệm mà, tự thử thách bản thân Dung. Giờ để cái sườn này vô để trụng sơ qua mọi người. Để vô đây vài cái miếng gừng cho nó khử cái mùi. Này nó sôi nãy giờ cũng 3-4 phút rồi đó mọi người. Giờ Dung tắt bếp để vớt ra rửa sạch lại. Mới nấu gì mà cái mùi bò nó thơm ghê luôn á. Bây giờ vớt ra để rửa sạch lại. Giờ để vô hầm. Hầm cái sườn này chắc lâu dữ ạ. Hầm lửa nhỏ. Đây mọi người ơi, cái Dung thấy người ta nướng cái củ hành tây để vô cái nước hầm đó, thì Dung cũng lấy đem nướng sơ qua, rồi giờ để vô cho hầm chung luôn. Hôm trước có cái bình luận đó là kêu Dung mua cái nước cốt phở bò á mọi người, thì Dung mua ở đây có 2 loại nè, hạt nêm với lại cái này là cái cục cốt phở bò. Không biết là cái loại nào ngon nữa. Còn đây là phở khô bò viên nữa. Bò viên này cái loại của Trung Quốc mọi người ơi. Lần đầu tiên nấu phở cho nên là hồi hộp quá. Không biết nấu ra rồi phản ứng của chồng ra làm sao để ngồi ăn á. Dung kêu chồng Dung chấm điểm cho mấy điểm. Nồi nước hầm cũng được 1,5 tiếng rồi mọi người. Giờ vớt cái hành tây này ra xong rồi để nước thêm để hầm thêm 1 tiếng nữa. Cái thịt nó còn dai quá dai. Châm nước thêm. Thịt bò Dung để ngăn đá cho nó đông lại 1 tí, rồi Dung cắt mỏng mỏng ra gì nè mọi người, để hồi mình làm tái á. Với lại hành tây thì Dung ngâm với nước đá nó tan hết rồi cho nó bớt hăng. Dự báo thời tiết đó là mưa cũng cả tuần đó mọi người. Đồ đạc thì chuẩn bị xong hết rồi nè, mà không có nắng để giặt. Đồ của em bé lại đồ của Dung nè chuẩn bị xong hết rồi, giờ chỉ đợi nắng thôi đó nè. Nhưng gì rồi sao mà giặt đồ được không? Mây đen nè, âm u tối thui. Nồi nước dùng nấu cũng hơi lâu mọi người. Trong khi ngồi đây tâm sự với mọi người luôn nha. Thì hôm trước Dung có nói với mọi người là Dung sẽ lên chia sẻ đến mọi người những cái khó khăn cũng như những cái thiệt thòi của cô dâu Việt khi mà lấy chồng bên Trung Quốc này á. Nói đến những khó khăn khi lấy chồng nước ngoài của các cô dâu Việt á, điều đầu tiên mọi người nghĩ đến đó là gì? Tất nhiên là về ngôn ngữ rồi đúng không? Đa số các cô dâu Việt lấy chồng bên Trung Quốc này đều qua mai mối nè, làm mai hoặc là giới thiệu, có người giới thiệu á, giống như Dung gì nè, thì đâu có học tiếng trước đâu có chuẩn bị học tiếng trước, chỉ một số ít thôi,
thì đã học tiếng Trung hoặc là biết tiếng Trung trước rồi, thì những người đó rất là khỏe. Còn như Dung về khi qua Trung Quốc này, một chữ tiếng Trung bẻ đôi cũng không biết luôn mọi người, nên là cái việc bất đồng ngôn ngữ là không thể tránh rồi đó. Khi đó Dung mới qua, Dung sử dụng điện thoại hoặc là những cái sách từ điển tiếng Trung Việt á mọi người, nói mình nhìn tiếng Việt để mình dịch ra tiếng Trung để nói như thế nào á. Bởi vậy nhiều khi muốn nói cái gì hay là biểu đạt gì á, cũng khó khăn nữa. Cái đó là chỉ mới qua thôi mọi người. Còn sau này á, thì do giao tiếp nhiều nè, rồi Dung cũng cố gắng để tự học. Dung cũng có nhiều lời khuyên cho mọi người là muốn học tiếng Trung nhanh á, chỉ về phần nói rồi nha, thì mọi người chỉ cần học phiên âm, xong rồi mình cố gắng nghe những cái tiếng phổ thông á mọi người, xong rồi xem phim nè, xem phim rồi xem các chương trình của Trung Quốc mà dùng tiếng phổ thông của Trung Quốc á, thì rất là nhanh, rất là học rất là nhanh tiếng Trung luôn. Và cũng đừng có ngại khi mà giao tiếp với người Trung Quốc, tại vì càng ngại thì học càng chậm. Mình phải dạng lên tí để mình nói ra, nói sai cũng được để người ta sửa mọi người. Dung cũng lúc đầu cũng ngại lắm, và sau này không có ngại nữa, nói cứ thoải mái nói sai thì người ta chỉnh lại cho mình. Từ từ đó mình nhớ trong đầu, cái từ từ học biết là nhanh lắm. Cái khó khăn thứ hai mà theo mà Dung thấy á, là về việc ăn uống. Thì cái này cũng tùy người, tùy khẩu vị của mỗi người. Có nhiều người qua Trung Quốc thì ăn rất là hợp khẩu vị, nên là họ ăn rất là ngon, không có vấn đề gì hết trơn á. Còn Dung lúc mới qua thì Dung ăn không có được. Nhà chồng Dung á, nấu ăn á, thì sử dụng dầu mỡ rất là nhiều, mà họ không có ăn canh, cũng không có ăn cá luôn mọi người, chỉ ăn thịt nè, với lại các loại rau xào, mà xào rất là ngập mỡ nha, ngập dầu á, sử dụng rất là nhiều dầu. Cái can dầu to to lắm, mà sử dụng chắc cỡ nếu mà nhà đông người thì cỡ 2 tuần hay nửa tháng hơn là hết á. Sử dụng rất là nhiều dầu luôn. Nhầm chỗ thì ăn cũng rất là cay, mà nhà Dung thì không có ăn cay, mà ăn rất là nhiều dầu mỡ. Lúc cái đó mà ai ăn không quen thì ăn không được, mà ăn từ từ thì Dung thấy cũng quen, với lại giờ cũng cảm thấy nhiều món ngon lắm mọi người. Nói để thèm thì không có, nhưng mà món ngon thì có nha, tại giờ Dung ăn quen rồi đó. Cái khó khăn thứ ba là cũng là một cái thiệt thòi lớn của các cô dâu Việt khi mà lấy chồng bên Trung Quốc này luôn mọi người, đó là không được đi làm hợp pháp. Thì nói vậy thôi mọi người, cũng có nhiều chị em đã được đi làm, nhưng mà đi làm bất hợp pháp á mọi người. Nhiều lúc phải trốn công an á, nếu như mà bị bắt được á, thì sẽ bị phạt, và phạt cái giá rất là cao mọi người. Dung cũng nghe nhiều chị em Việt Nam nói là đã bị phạt rồi, phạt một lần tới 2 vạn lần, là cỡ 70 triệu tiền Việt Nam á. Thì đa số là làm cho những cái công ty nhỏ hoặc là những cái xưởng tư nhân á mọi người. Thì nói Dung cũng rất là ngưỡng mộ những chị em Việt Nam mà qua đây rất là giỏi mọi người. Nhiều người thì làm rất là thành công nha, kinh doanh này nọ, hoặc là bán hàng online nè, bán đồ ăn, quần áo, đặc sản Việt Nam á, kiếm tiền rất là giỏi luôn, không thua gì người Trung Quốc bên đây luôn á. Thì bên cạnh đó cũng có nhiều chị em Việt Nam, và đa số luôn là cũng không phải là ai cũng được đi làm đâu mọi người. Giống như Dung gì này, Dung qua bên đây 5 năm mà Dung cũng chưa có đi làm nữa. Mặc dù là cuộc sống của Dung bây giờ thấy cũng đầy đủ ổn định, nhưng mà Dung cũng muốn đi làm để mình có thêm thu nhập, tự bản thân mình có thêm thu nhập thì mình sẽ được thoải mái hơn nhiều. Bây giờ mình thoải mái rồi, nhưng mà Dung muốn là mình tự có thu nhập để mình thoải mái hơn và làm được nhiều việc hơn nữa. Cái này thì do chính sách của Trung Quốc á mọi người. Những người mà qua theo diện kết hôn á thì không có được đi làm mọi người ơi. Rất là thiệt thòi cho những cô dâu Việt của giống như Dung luôn. Cái này thì lúc mà chưa qua Trung Quốc thì Dung không biết, khi mà qua đấy thì Dung mới biết. Tại vì những người giới thiệu người ta không có nói trước đâu. Nếu mà nói trước thì đâu có ai chịu qua. Tại vì đa số là cô lấy chồng bên Trung Quốc này cũng muốn đi làm mà mọi người.
chỉ nói Trung Quốc riêng thôi, còn nếu mà đi Đài Loan, Hàn Quốc hay là những nước khác thì cũng có thể đi làm, chỉ có bên Trung Quốc này là nó khó khăn gì đó. Tuy vậy nhưng mà nhiều chị em Việt Nam cũng giỏi lắm mọi người, biết kinh doanh bán hàng các thứ á, người ta cũng kiếm tiền được trên đất Trung này mà. Dung chỉ trách bản thân Dung là không có cái năng khiếu bán hàng online thôi mọi người. Bởi vì giờ Dung mới tập tành để làm YouTube, và Dung thấy cũng nhiều chị em Việt Nam giống như Dung gì nè, làm YouTube và được thành công, rất là thành công luôn đó nha mọi người. Rất là nhiều kênh lớn mà bật kiếm tiền, rồi kiếm được rất là nhiều tiền. Bởi vì Dung mới nhìn vô đó, Dung cố gắng và lấy động lực để phát triển, cố lên. Nói về cái vấn đề làm YouTube của mọi người thì thêm một khó khăn nữa, đó là bên Trung Quốc này nó không có những cái mạng xã hội, không có giống như bên Việt Nam đâu mọi người. Không có cho sử dụng YouTube nè, YouTube, Facebook, Google hay là những cái mạng xã hội bên Việt Nam như Zalo đó mọi người. Thì bên Trung Quốc không có, nó xài sử dụng riêng cái ứng dụng của Trung Quốc này luôn. Nên là mỗi lần mà Dung sử dụng YouTube, Facebook gì đó thì phải sử dụng VPN là cái chìa khóa để mở lên đó mọi người. Nếu mà không có VPN đó thì sẽ không có dùng được YouTube và cũng không có dùng được Facebook luôn. Bởi vậy nói những khó khăn thì thiệt thòi là bên đây là rất là nhiều luôn mọi người, mà tùy vào hoàn cảnh, tùy vào mỗi người, mỗi nơi á. Tại vì Trung Quốc này rất là lớn mọi người, mỗi tỉnh là mỗi cái chính sách cũng như điều kiện khác nhau á, nên là không có ai mà cái khó khăn giống như ai hết trơn á. Mỗi nơi có một khó khăn, có một thiệt thòi riêng. Một cái thiệt thòi nữa là Dung thấy những cô dâu Việt như Dung qua đây á, không có được nhiều quyền lợi mọi người. Không có được vào hộ khẩu nè, rồi không có được mua bảo hiểm, và rất nhiều cái thiệt thòi luôn. Bởi vì các cô dâu Việt qua đây á, rất là mong muốn có được cái thẻ xanh, được cấp thẻ xanh. Mà thẻ xanh thì nói cấp là rất là khó khăn luôn mọi người. Tùy tỉnh, tùy nơi. Như là cái tỉnh Dung ở, tỉnh Chiết Giang á mọi người, thì chồng Dung có đi hỏi và xin cấp, nhưng mà người ta nói là không có cấp cho bây giờ. Tại vì nói chung là họ nói với chồng Dung là sẽ không có phần, cho dù là có đủ điều kiện đi chăng nữa thì cũng rất là khó. Khi nào mà chính sách nó thay đổi á, nó kiểu như là nó vui thì nó cho mình đăng ký, còn nó không vui nó không cho mình đăng ký gì đó mọi người. Thật sự là khi mà nghe được như vậy Dung cảm thấy rất là hụt hẫng luôn, mặc dù mình không có hy vọng nhiều. Và một cái khó khăn nữa đó là phải xa quê, xa gia đình mọi người. Dung qua đây 5 năm rồi mới có về thăm Việt Nam được có một lần một thôi đó. Khi mà Dung qua được 1 năm rưỡi á, cái là dịch nó tới luôn á mọi người. Dịch tới cỡ 3 năm trời, nên là Dung dướng ở bên đây cỡ 5 năm luôn. Thật sự cũng nhớ nhà, nhớ quê, nhớ món ăn quê nhà, nhưng mà đâu có về được đâu mọi người. Bởi vì lấy chồng xa là lấy chồng xa, nhưng mà ở trong nước Việt Nam á, thì mình còn đi tới đi lui được. Còn lấy chồng bên Trung Quốc này thì muốn về cũng khó nữa mọi người. Đâu phải đi ra bắt xe xong cái là đi ngồi xe về tới nhà đâu. Ở nhà chỗ Dung ở nè, là muốn đi về là phải đi cỡ 2-3 chuyến gì đó, xong rồi ngồi máy bay về Hồ Chí Minh. Nhưng mà bay về Hồ Chí Minh thì cũng đâu có phải là tới nhà liền, cũng phải ngồi chuyến xe nữa, rồi xong mới chạy về nhà đó. Thật sự lấy chồng xa, mà cái này là quá xa luôn á mọi người. Thì tùy chỗ, tùy nơi, tùy vùng miền, với lại tùy hoàn cảnh của mọi người mà có mỗi khó khăn khác nhau. Và thật sự thì cũng không ai là mong muốn mình phải lấy chồng xa như vậy đâu mọi người. Bởi vì Dung thấy các cô dâu Việt lấy chồng nước ngoài, đặc biệt là lấy chồng bên Trung Quốc như Dung gì nè, thì không những là có những khó khăn khi mà sống ở bên đây đâu, mà còn có những khó khăn ở quê nhà nữa. Giống như là
có nhiều người mà người ta không hiểu, người ta nói là ham lấy chồng nước ngoài mọi người, nhưng mà đâu phải là ai cũng muốn lấy chồng xa như vậy đâu, bởi vì không có ai mà muốn lấy chồng xa như vậy đâu mọi người. Nếu mà ở Việt Nam mà tìm được một người chồng tốt á thì người ta chọn ở Việt Nam rồi, mà do số phận cũng như là duyên nợ đưa đẩy đi tới đâu thì phải đi tới đó thôi mọi người. Dung nhiều khi nghe những người Việt Nam á, mà phán xét những người lấy chồng bên Trung Quốc như Dung gì nè, nhiều khi Dung cũng buồn cũng tủi lắm, nhưng mà biết sao giờ số phận mình đi xa như vậy á, thì mình phải chấp nhận thôi. Lấy chồng xa như vậy á, nên là mỗi lần muốn đi về á cũng đâu phải là muốn về là về được, phải chuẩn bị tiền bạc, rồi phải sắp xếp thời gian, con cái, nói chung là đủ thứ hết trơn. Thì Dung lên chia sẻ đến mọi người những cái khó khăn cũng như những thiệt thòi của cô dâu Việt khi mà lấy chồng bên Trung Quốc này á, thì cũng muốn chia sẻ cho mọi người biết được là như thế nào thôi, chứ không phải là Dung lên đây để than phiền hay là trách số phận mình đâu mọi người. Thì mỗi người mỗi số phận, mỗi cái hoàn cảnh cũng như là duyên phận nó đi tới đâu thì mình đi tới đó theo nó thôi, chứ mình đâu có chọn được mọi người. Thì những cái khó khăn cũng như những thiệt thòi Dung nghĩ là sẽ có những cái khác bù đắp lại. Giống như là Dung không được đi làm á, thì chồng Dung sẽ lo hết tất cả cho Dung, và nói chung là lo cho đầy đủ á, không thiếu thứ gì hết. Thì đó cũng là một sự bù đắp mà Dung nghĩ nó đã đủ lắm rồi. Còn như là về ngôn ngữ á, thì bây giờ thì nó cũng cải thiện được rồi. Còn cái việc đi làm á, thì Dung hy vọng là sau này chính sách của Trung Quốc nó sẽ thay đổi và có nhiều cái quyền lợi cho những cô dâu Việt giống như Dung hơn. Nãy giờ ngồi chia sẻ đến mọi người cũng lâu rồi mọi người. Giờ đi coi cái nồi nước dùng để hồi nấu cái nó khô gan cái nước luôn. Để chiều là hết khỏi ăn luôn á. Thơm quá thơm luôn. Giờ cho bột nêm vô. Một bịch vậy là 1,5 lít nước. Nồi nước dùng xong rồi nè mọi người ơi. Nấu từ trưa tới tối luôn á mọi người. Giờ đợi để coi hỏi coi ba đồng coi nghe cái mùi có biết món gì không nha.老婆，你今天烧什么呢？哇，这么香的，很香啊！你猜猜看这个是什么菜？一看是牛肉，闻着牛肉味道。牛肉是什么越南菜？越南菜。猜猜看。牛肉河粉。耶！牛肉是耶耶耶耶！耶耶耶耶耶耶耶耶耶耶耶！ Nay được ăn phở mà vui vậy đó mọi người. Giờ dọn lên ăn mọi người ơi.河粉。越南话。越南话会讲吗？不会。phở. Phở à? Phở bò. Phở bò. Đây, phở bò. Phở bò. Chào cả nhà. Chào các bạn. Chào các cô chú cho miệng cô cậu bơ yêu ngàn kê. Hai cho cả nhà. Mà cả nhà ăn phở. Ăn phở.
nó tìm men nó khai sao? Được rồi bị khai. Cái nắp chưa mở nó mà nặng hoài. Không thể thiếu tương ăn phở mọi người.这搞定了，这个吗？这个弄的。Chồng Dung gấp dữ lắm rồi, kêu lẹ lẹ đi, quay lẹ lẹ đi để ăn.这几斤啊？Hello, Dung xin kính chào và cô chú anh chị em và các bạn đã đến với kênh Dung Family cuộc sống Trung Quốc.因为这几个都得往这边，不对，这两个，Bữa nay hoàn thành ước nguyện của chồng Dung rồi. 这个到哪里？ Bữa nay hai vợ chồng ăn 2 tô phở khổng lồ mọi người ơi. Biểu cảm nặng chanh cũng mắc cười. Nị hơi khẩu thang kìa. Hơi thở thang kìa.可以吗？还可以。吃。你吃等一下给我几分啊？我第一次笑的。行啊。Để họ hỏi 3 đồng coi được mấy điểm. Lần đầu tiên nấu rồi được mấy điểm? 这个牛肉很好吃，你看这个可以啊。爸爸，你今天把牛肉丸给你吃吧，我不要。来，这样你腌吃看看，好吃的。牛肉丸你吃。小碗吃，大吃的。Ngon không? Ngon không? Ngon lắm. Không nước luôn mọi người. 好吃吧？我不是先吃这句吧？呀，这个你要上啊。好吃。你是我烧跟在越南有几分？3分，只有3分哈。越南几分？在越南你吃过？10分。10分。我烧3分。是3分。没什么味道，就这面还好，其他都不咋地。妈妈。Chồng Dung cho Dung có 3 điểm mọi người. Ở Việt Nam ăn là 10 điểm. Dung nấu được 3 điểm. Cái cái大碗呀，妈妈，还是你吃饭，我帮你割。Ngã suy liền đi. Đồng đồng này giỏi không bà cô chú à? Bà cô chú có được con cậu mà nó nằm đây. Giỏi lắm. Tốn công cả ngày nấu luôn á mà được có 3 điểm mà mọi người ơi. Chồng Dung nói là Dung nấu hơi lạc. Lần sau chắc Dung nấu sẽ đậm vị hơn. Chắc là lần này Dung để nước hơi nhiều á. Ăn xong bữa nay bé Đồng Đồng biết dọn dẹp giúp mẹ nè mọi người. Biết đem tô vô rồi dọn dẹp các thứ nữa nè. Giỏi không ông bà cô chú? Thì video của Dung đến đây cũng dài à mọi người. Dung xin kết thúc video tại đây nha. Hẹn gặp lại mọi người vào những video sau. Dung xin cảm ơn tất cả mọi người đã dành thời gian xem video của Dung nha. Xin chào và hẹn gặp lại. Xin chào, bye bye.